Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau quá trình gian nan đánh bại Tâm Hải Ma Kình Vương, Đường Tam đã tiến vào quá trình hấp thu hồn hoàng của hồn thú trăm vạn năm mạnh nhất Đại Hải. Quá trình diễn ra vô cùng thống khổ bởi không chỉ lực cắn trả tàn phá trong cơ thể anh ấy, mà sát thần lĩnh vực và hải thần chi tâm cũng vì tranh giành nguồn năng lượng mạnh mẽ kia không ngừng kịch liệt đấu đá. Mãi cho đến khi Đường Tam tưởng chừng không thể chịu đựng được nữa, thì một luồng sáng màu tím từ trên trời giáng xuống, nương theo hồn lực đang không ngừng bạo động trong cơ thể, những khối hồn cốt bắt đầu bị kích thích. Phía trên mặt biển, đang lúc mọi người đang lo lắng chờ đợi, đột nhiên ánh mắt Tiểu Bạch chợt biến đổi, thi thể Tâm Hải Ma Kình Vương đang dưới sự bảo vệ của nó đột nhiên kịch liệt run rẩy lên. Sau một tiếng nổ kinh thiên động địa, thân thể Tâm Hải Ma Kình Vương đột nhiên nổ tung, xuất hiện một cái lỗ thủng lớn. Ngay sau đó, một khối xương cốt màu tím chợt bay lên trời. Không còn nghi ngờ gì nữa, đây chính là một khối thân thể hồn cốt do hồn thú trăm vạn năm biến hóa ra. Đối với hồn sư mà nói, trong số 6 loại hồn cốt, tầm quan trọng đứng đầu chính là thân thể hồn cốt, mà Đường Tam còn thiếu cũng chính là một khối thân thể hồn cốt này. Nhìn thấy một màn như vậy, đám Sử Lai Khắc lục quái không khỏi đồng thời thở dài một hơi. Hiển nhiên là Đường Tam đang tiến hành hấp thu khối hồn cốt cuối cùng của hắn. Còn đủ sức hấp thu hồn cốt, đủ để chứng minh hắn cũng không có nguy hiểm gì, nhưng mà bọn họ lại như thế nào biết được. Lúc này, Đường Tam căn bản chính là thống khổ đến không nói nên lời. Sau khi cố gắng hấp thu khối hồn cốt kia, Đường Tam cũng rõ ràng cảm giác được một cỗ lực lượng mãnh liệt từ trong thân thể hồn cốt của mình truyền đến, thuộc tính thân thể cấp tốc nâng cao. Thân thể tuy rằng vô cùng thống khổ, nhưng tinh thần của Đường Tam cũng trở nên vô cùng thanh tỉnh, thậm chí ngay cả những tiêu hao khi chiến đấu với Tâm Hải Ma Kình Vương cũng toàn bộ hồi phục. Ngay lúc này đây, Đường Tam cũng biết được rằng thân thể hắn trên cơ bản là đã đạt đến trình độ thần cấp. Thời gian chậm chậm trôi qua, mãi cho đến khi thanh âm thần thánh vang lên, anh ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Hải thần Bác Khảo hoàn thành hải thần Sáo Trang thông qua. Thưởng cho hải thần thân hỏa độ tăng lên 30%, tổng cộng thân hỏa độ 99%. Trước hết vui mừng thì Đường Tam phát hiện chính mình đã tiến vào bình cảnh tuyệt thể đấu la 99 cấp. Suýt chút nữa hắn đã quên việc lấy bảo bối trong đầu Tâm Hải Ma Kình. Cũng may nhờ có Tiểu Bạch nhắc nhở, Đường Tam sau khi mổ đầu bá chủ Đại Hải ra, anh ấy đã thu được một viên kình châu vô cùng tinh xảo. Không có kiểm tra tỉ mỉ, Đường Tam liền thu kình châu vào trong túi như ý bách bảo, sau đó cùng đồng bạn ngồi trên lưng ma hồn Đại Bạch Sa tiến thẳng về Hải Thần Điện. Lấy mạng Tâm Hải Ma Kình Vương đúng là thống khổ, nhưng thu hoạch cũng tương ứng là rất to lớn, không chỉ đem đến lợi ích cho Đường Tam mà đám lục quái, Tiểu Bạch và tộc nhân của nàng cũng được đến chỗ tốt. Chuyến đi này coi như không uổng công phí sức. Tiếp theo đây, chỉ cần hoàn thành truyền thừa Hải Thần, Đường Tam nghĩ mình nhất định có thể đánh bại Thiên Nhật Tuyết. Không lâu sau, cả đám đã có mặt ở Hải Thần Sơn, nhưng đã biết trước, bởi vì thất thánh thủ hộ giả đã ở đó sẵn chờ hắn. Thấy Đường Tam sẽ theo đồng bạn đi đến, Hải Long Đấu La bước lên một bước chào đón hắn. Mặc dù ông mỉm cười, nhưng thần sắc trên mặt thủ hộ giả này và những người khác không tránh khỏi một tia mất mát. Thật vậy, theo sự kế thừa của Đường Tam thì nhiệm vụ của bảo hộ bao năm qua của bọn họ cũng phải kết thúc rồi, khó trách thần sắc trên mặt bọn họ lại như vậy. Không lâu sau, vị tiền bối luôn bên cạnh ba thái tây đã xuất hiện, mời cả đám mau chóng đến Hải Thần Điện hoàn thành quá trình truyền thừa. Mục lực của Đường Tam hiện tại đã trở nên càng mạnh mẽ hơn. Tiến vào bên trong, hắn vừa nhìn là đã thấy Hải Thần Đấu La ba thái tây thân mặc trường bào màu lam đang yên lặng đứng chờ ở đó. Sau nhìn thấy ba thái tây cũng làm Đường Tam và đồng bạn thất kinh. Mặc dù vẫn là một thân đồng bào tay cầm hoàng kim quyền trượng, nhưng dung nhan của nàng lại không còn dáng vẻ thanh xuân nữa. Mặc dù nàng đứng trước Hải Thần Điện vẫn có loại cảm giác tuyết đỉnh, không người có thể chạm đến như cũ, nhưng sự biến hóa trên dung mạo của nàng thật sự khiến Đường Tam trong lòng sản sinh ra chấn động cực lớn. Đột nhiên, Sử Lai Khắc lục quái đều cảm thấy rõ ràng một dòng năng lượng đặc thù dao động lan tràn ra xung quanh thân thể mình. Trên trán bọn họ, hoa văn thần bí ban đầu từng xuất hiện qua lại lần nữa hiển hiện. Phảng phất có một dòng năng lượng đặc thù dẫn dắt bọn họ, 6 người đồng thời phóng người lên không, mỗi người bay vọt lên trên một tòa bình đài. Thanh âm thấp trầm của Hải Thần Đấu La ba thái tây vang dội trong Hải Thần Điện. Các ngươi đều đã chuẩn bị xong rồi chứ? Bắt đầu thôi. Thời khắc quyết định vận mệnh tương lai cuối cùng đến gần rồi. Nếu nói lúc này bọn họ không căng thẳng, đó là không thể. Nhưng vào thời điểm này, bọn họ đã không còn bất cứ đường lui nào nữa. Lòng tin kiên định nhất định sẽ thành công tràn ngập trong đầu. Mỗi người đều xuất ra trạng thái tốt nhất của mình. Đến đây thì cũng hết tập 256 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.